Tái sinh trở lại năm 1992. Tôi lên núi bắt gà rừng, thỏ rừng để cải thiện cuộc sống gia đình. Vợ ơi, anh về rồi đây, con trai ngoan ơi, mình ăn thịt nào, ăn xong cha con mình đi bắn pháo hoa nha. Thích quá, có thịt ăn, có pháo đốt. Đồ này anh lấy ở đâu vậy? Dì Mai nấu đuôi heo nên anh mượn dì ấy một ít. Hôm nay anh sẽ cho hai mẹ con ăn một bữa có thịt heo. Võ Tòng, anh thật có gan mở miệng à? Mình lấy gì trả người ta chứ? Dì Mai nói nhà dì ấy ngày mốt mổ lợn ăn Tết, sẽ mang cho mình vài miếng thịt lợn ăn Tết. Dì Mai rất tốt bụng, miệng nói thế này thế kia, nhưng anh biết lòng dì Mai rất tốt. Khi nhà mình gặp khó khăn, dì Mai ra tay giúp đỡ gia đình mình, điều này mới đáng quý. Cả nhà ăn cơm xong, Võ Tòng dẫn con trai ra sân đốt pháo. Chuẩn bị chạy nào con trai ơi. Con vui lắm bố ơi. Sau này bố sẽ bù đắp cho con. Kim Liên, ngày mai anh sẽ đi kiếm tiền mua đồ Tết. Kim Liên đột nhiên cười tê tét rồi khóc. Võ Tòng, anh đừng chơi bài nữa được không? Em xin anh đấy. Lời nói ngày mai đi kiếm tiền của Võ Tòng khiến Kim Liên hoảng sợ thật sự. Nghĩ anh là đi chơi bài kiếm tiền. Anh cười buồn một hồi, có vẻ như anh không vội thay đổi ấn tượng của vợ con về mình. Văn Văn, vô nhà ngủ thôi con. Sau khi con trai đã ngủ, Võ Tòng quay sang Kim Liên và nói: Vợ ơi, bây giờ anh ra ngoài kiếm tiền vợ yêu nhé. Kim Liên lại hoảng hốt, nắm chặt lấy Võ Tòng. Anh hứa với em rồi mà, anh bảo không chơi bài nữa mà, anh lại nuốt lời à? Vợ ơi, anh lên núi bắt gà rừng, thỏ rừng mà. Bắt gà rừng, thỏ rừng à? Tối nay, anh bắt được 2 con thỏ rừng. Sáng mai anh sẽ đến khu mỏ Hồng Hội và bán cho những người thợ mỏ ở đó. Chúng ta sẽ có tiền ăn Tết. Những người đào than ở khu vực khai thác Hồng Hội, bọn họ có tiền. Những ngày cận kề Tết, mang thịt heo, thỏ rừng, gà rừng và thịt cừu đi bán thì chắc chắn kiếm được tiền nhiều hơn so với thường ngày. Em cứ yên tâm dỗ Văn Văn ngủ, anh sẽ về nhanh thôi. Kiếp trước, lúc Kim Liên sinh con khó, anh chạy đi gọi người tới giúp, đi ngang một bãi đất trống, phát hiện có nhiều gà rừng, thỏ rừng. Tính xem thời gian thì có lẽ đúng vào thời điểm này chúng sẽ xuất hiện. Võ Tòng phát hiện ra một ổ đầy gà rừng, thỏ rừng, anh tha hồ bắt. Áo mới cho vợ con đây rồi, hôm nay đủ rồi, về thôi, sao em còn chưa ngủ vậy? Anh bảo anh lên núi nên em không có an tâm, em đợi anh về mà. Em ngủ trước đi, anh phải sắp xếp những con gà rừng này cái đã, không để chúng chết đói suốt đêm. Kim Liên nhìn đám gà bập bềnh trong lưới, điều bất ngờ từ chồng mang lại. Lần đầu tiên trong đời cô thấy việc này. Thật là anh bắt được à? Vợ ơi, chính tay chồng bắt được đó, khoảng 10 mấy con gà, thỏ này ngày mai bán được 100 tệ. Sáng mai anh mang đi bán ở khu mỏ, anh sẽ dọn dẹp ở phòng bên cạnh, đừng gây tiếng ồn, để con ngủ, em mau ngủ đi, đừng đợi anh về nhà nữa. Kim Liên yên tâm hơn, đặt đầu lên gối liền ngủ thiếp đi. Bỗng nhiên nghĩ tới, trước tiên, hãy nấu cho vợ một nồi canh gà để bồi bổ sức khỏe. Ngày đầu tiên được tái sinh trở lại, Võ Tòng ngồi bên bếp lửa, trông nom nồi gà rừng đang hầm, trông nom vợ con ngủ trên giường. Võ Tòng, Trời chưa sáng mà bà xã. Võ Tòng, anh đang làm gì vậy? Anh đang hầm một con gà rừng, ngày mai, mẹ con em sẽ có canh gà uống. Ông xã ơi, một con gà giá 5 tệ lận mà, sao anh lại hầm cho em? Kim Liên thích lắm nhưng cô không vui. Kim Liên tiếc 5 tệ. Vợ ơi, ngủ đi, ngủ ngon, gà đã hầm trong nồi rồi. Anh không phải đi khu mỏ Hồng Hội ngày mai sao? Nhanh ngủ đi. Được rồi, anh ngủ một lát, ngày mai anh phải đi 40 dặm đường tuyết. Lên giường cùng vợ, nằm vào chăn, ôm chặt con trai. Chồng ơi, sao anh ra ngoài sớm vậy? Vợ à, 40 dặm đường tuyết, phải mất 3 tiếng đồng hồ mới tới nơi, nên bây giờ anh tranh thủ đi sớm. Chồng ơi, đừng tiếc cẩn thận nhé. Nhớ về sớm nhé chồng. Võ Tòng lầm lũi đi trong gió lạnh, tuyết buốt nhưng lòng tràn đầy quyết tâm vì cái Tết sung túc cho vợ con. Phải mất 3 tiếng đồng hồ anh mới tới được khu mỏ than. Bà con cô bác ơi ra đây xem nào, mại rô, gà rừng, thỏ rừng mang đến cho mọi người đây. Trời, đúng là gà rừng đấy. Bán thế nào đây? Xuất xứ hàng hóa từ đâu? Các bác ơi, em bắt nó trên núi quê em đấy các bác ạ, đặc sản đấy nhé. Tôi mất cả đêm hôm qua mới bắt được trên núi, nó gần như làm tôi bị đóng băng. Sáng sớm tôi liền ra đi bộ tới đây, mất hơn 3 tiếng đồng hồ rồi. Mỗi con gà bao nhiêu tiền? Một con gà rừng 10 tệ, thỏ thì giá 20 tệ một con. 2 con này tôi lấy, giá 20 tệ tôi cũng mua. 10 tệ cho anh. Rất nhanh 15 con gà rừng, 2 con thỏ đã hết sạch. Tôi tưởng là cá đấy. Làm sao bây giờ? Năm nay Tết mình còn chẳng có con cá nào. Khi nghe thấy điều này, một ý nghĩ sáng xuất hiện lên trong đầu Võ Tòng, gọi lại 2 người phụ nữ đang nói chuyện. Hai chị có ý gì khi nói cá phải có trong ngày năm mới? Chàng trai này không rõ tập tục ngày Tết sao? Đón Tết mỗi năm đều có cá, như vậy mới may mắn. Nhưng anh mang đến lại là gà rừng, thỏ rừng cơ đấy.
Nếu không phải hôm kia bất ngờ tuyết rơi lớn, chặn đường, người bán cá đã đến đây rồi. Để kiếm thêm tiền, làm cho vợ con đón Tết vui vẻ, tôi sẽ cố gắng, quyết định chạy đường tuyết dài 50 dặm nữa, đến thị trấn lấy cá để bán. Chị đẹp ơi cho tôi một cái bánh bao ăn lót dạ trước. Buổi chiều tôi sẽ mang cá đến cho các chị sẽ có cá ăn Tết.